Vi Thức xin được trân trọng kính chào quý vị khán giả. Ngày hôm nay xin mời mọi người cùng đến với bài thơ Có tiền kẻ đợi người chờ. Sau đây xin mời mọi người cùng theo dõi. Tiền là cái vật chi chi, tiền là tờ giấy số ghi rõ ràng. Có tiền phú quý giàu sang, không tiền lắm kẻ cơ hàn điêu linh. Có tiền bồ sẽ chung tình, không tiền nó đá cho mình quay lơ. Có tiền kẻ đợi người chờ, không tiền bạn hữu thờ ơ chẳng màng. Có tiền đầy đủ họ hàng, không tiền cô bác bàng hoàng chơi vơi. Có tiền thỏa thích ăn chơi, không tiền làm toát mồ hôi cả ngày. Có tiền sáng xỉn chiều say, không tiền bụng đói suốt ngày nằm phơi. Có tiền dạo phố xe hơi, không tiền nằm ngủ chao ôi đói lòng. Có tiền cưới vợ gả chồng, không tiền thì sợi tơ hồng chẳng xe. Có tiền anh nói em nghe, không tiền anh nói em chê anh nghèo. Không tiền cuộc sống reo neo, không tiền cam phận tèo teo một mình.